Có một cái thói hư tật xấu thứ hai nữa, mà không phải là chỉ có người Phật tử không, mà không phải là chỉ có người Việt mới có tật xấu đó, người Nhật cũng có tật xấu đó, người Trung Quốc cũng có tật xấu đó, và người Triều Tiên cũng có tật xấu đó. Tức là coi nhẹ người đàn bà, tức là theo cái phương pháp là chồng chúa vợ tôi, chồng là vua còn vợ là như là người tay sai của mình ấy, người để mình sai. Cái đó là một cái ở trong truyền thống mà mình phải chuyển đổi. Người đàn bà ông rất giỏi, rất là tháo vát, rất là cần mẫn, và làm việc không khác gì, không có thú gì về đàn ông. Đúng về phương diện Anh Đông gặt lúa, cấy lúa, tắt nước, đàn bà làm việc không có thua đàn ông, làm rất là siêng, còn nấu cơm, còn dọn nhà, còn nuôi con, đẻ con, làm rất là giỏi. Nhưng người đàn ông cứ nghĩ rằng đó là bổn phận của bà làm thôi. Mình không thấy rằng đây là một cái công trình phối hợp. Người đàn ông và người đàn bà khi mà tới với nhau để kết hợp thành một cái cặp vợ chồng, tức là mình chấp nhận người kia là một phần của mình, và mình là một phần của người kia, hai là trở thành một. Mình phải đóng góp cái tối đa của người đó vào cái hạnh phúc chung, và mình cũng đóng góp cái tối đa của mình vào hạnh phúc chung. Chứ mình đừng có nghĩ là người kia là để mà phụng sự cho mình. Nói về nghĩ như vậy là không có đúng. Mình phải thấy được những cái ước vọng, những cái khó khăn của người kia, và mình phải làm thế nào để giúp cho người kia đỡ nặng nhọc, có được cái thì giờ mà vui sống. Nếu mà mình chỉ lo tới cái niềm vui của mình, cái sự thảnh thơi của mình, lo cái sự thỏa mãn những cái ước muốn của riêng mình, thì tức là mình không có làm được cái điều mà mình muốn lúc ban đầu. Nhiều khi mình tưởng là đi ra ngoài làm việc để đem tiền về là chuyện quan trọng nhất, và những chuyện khác là cũng quan trọng. Ví dụ như đẻ con, nuôi con, chăm sóc nhà cửa, giúp cho trong ấm ngoài êm là không quan trọng. Nhưng kỳ thực công việc đó là quan trọng vô cùng. Đàn bà tuy là nhiều khi phải đi làm việc ở ngoài, ở nhà để chăm sóc nhà cửa, chăm sóc con cái, có thể làm việc suốt ngày, có thể bây giờ làm việc nhiều hơn đàn ông nữa, nhiều hơn 8 giờ. Đàn bà ở nhà không có đồng hồ nói là tôi làm được 8 giờ rồi, tôi đi về tôi nghỉ. Có nhiều người làm việc quá nhiều, tại vì thương chồng thương con làm việc quá nhiều, sẽ overwork, không được mệt. Làm cho cái nhà nó sạch sẽ, nó tươi mát, để khi mà người chồng về cảm thấy thoải mái.
chuẩn bị một bữa cơm chiều cho nó ngon lành tươm tất, lo đâu vào đó. Chắc chắn là không có kể tới cái giờ cái ngày để có được một phút rảnh là nhìn có cái gì chưa chưa được lý tưởng lắm thì làm thôi. Cái đó gọi là full time. Full time không phải là 8 giờ đâu nha, full time là 24 giờ. Có những người đàn bà lo cho cả đời chồng, không những lo cho chồng mà còn lo cho cả gia đình bên chồng. Tại vì đàn bà biết rằng nếu mà bên gia đình bên chồng và nó có những khó khăn, nó có những cái trắc trở thì chồng cũng được hạnh phúc. Vì vậy cho nên muốn cho chồng hạnh phúc thì cái cánh tay của người vợ đôi khi đi rất là xa, giúp luôn cả bên gia đình chồng, rất là hay. Thành là cái vai của người đàn bà nó gắn vác hai cái giang sơn. Giang sơn tức là giang sơn là sông núi, tức là tình mình gắn vác bên phía mình, gắn vác bên phía của chồng nữa, rất là trọng lòng. Mình phải thấy điều đó, rồi khi mình về làm việc về thì mình cũng mệt thiệt đó. Thì người đàn bà có thể đưa tới cho mình một thau nước để mình rửa mặt. Bây giờ thì có nước ở trong robinet rồi, tôi khỏi mất nước. Còn kết và đem tới cho mình một ly nước cam hay nước chanh. Mình nó mệt quá mình ngồi xuống, nó làm việc nữa. Em mở tivi giùm nó anh coi. Rồi khi mà trong bữa cơm nhưng mà nếu mà có một món nào mà không có vừa miệng, mình nhăn mặt mình chê. Còn nếu mà cơm ngon mà canh ngon thì cắm đầu cắm cổ ăn, không có khen được một tiếng. Làm xong rồi để như vậy thôi, không có giúp để dọn dẹp, không có bao giờ động cái chén bát, không có rửa giùm cái chén, không có lau giùm cái bàn, rất là tệ. Làm như là cái luật là vậy, làm như là người kia là người đệ tớ của mình. Đó là cái thái độ là chồng của chú vợ tôi. Đó là một cái tàn tích của truyền thống, nó có liên hệ tới nho giáo, thống giáo. Trong đạo Phật đó thì không có như vậy đâu. Trong đạo Phật đó thì người nam được xuất gia làm tỳ kheo, thì người nữ cũng được xuất gia làm tỳ kheo ni. Ở trong đạo Phật rất là bình đẳng. Và Đức Thế Tôn có nói rằng người đàn bà cũng có thể thành Phật được, có thể chứng quả A La Hán, rất là rõ. Vì vậy cho nên trong đạo Phật có cái tinh thần bình đẳng. Thì Đức Thế Tôn đã làm cách mạng, ngài đã cho người phụ nữ đi vào trong giáo đoàn của thánh chúng. Và có những người có những vị tỳ kheo ni chứng quả A La Hán được rất được trọng vọng, họ đứng lên để thuyết pháp rất là hay, như là sư cô Damadina, như là sư cô Khema, toàn là những người giỏi. Và giáo đoàn Tỳ Kheo Ni trong thời đạo Bụt cũng được cúng dường những cái tu viện rất là có giá trị. Vua chúa cũng có cúng dường cho các vị ni sư những cái tu viện rất có giá trị. Vậy mà không biết làm ăn như thế nào, mà bây giờ bên Thái Lan không còn có giáo đoàn Tỳ Kheo Ni nữa.
Ở bên Đức Lan cũng có giáo đoàn Tỳ Kheo Niên nữa. Ở nhiều nước Phật giáo làm thế nào mà không còn giáo đoàn Tỳ Kheo Niên nữa. Mà bây giờ mình đề nghị nên thiết lập lại giáo đoàn Tỳ Kheo Niên thì có nhiều giáo đoàn phản đối. Ở trong chúng gia của làng Mai có sư cô Linh Nghiêm là người Thái Lan. Sư cô Linh Nghiêm thuộc Phật giáo ở Thái Lan, nó thuộc về Phật giáo Minh Tông, và theo nguyên tắc thì không còn giáo đoàn Tỳ Kheo Niên nữa. Nhưng mà sư cô Linh Nghiêm đã được thọ Tỳ Kheo Niên, và sư cô Linh Nghiêm đã được thầy giáo trách nhiệm, và sau này phải tái lập cái giáo hội Tỳ Kheo Niên ở bên Thái Lan để về lại vốn cho buộc, tại vì buộc bị lỗ vốn. Lỗ vốn là vì sao? Vì cái ý hướng trọng nam khinh nữ mà ra hết. Cái đó nó không phải trong đạo Phật mà nó ở trong cái xã hội. Rồi từ từ đạo Phật không có đủ mạnh, cho nên cái ý hướng trọng nam khinh nữ nó đi luôn vào trong đạo Phật, và nó ảnh hưởng những người trong đạo Bụt. Mình làm ăn không có đàng hoàng. Thành ra thầy rất muốn là cái giới nam nhi phải tỉnh ngộ. Thầy thấy rằng người phụ nữ là người bạn đồng hành của mình, phải thấy được cái công phu, cái tấm lòng của người đó, và mình phải chia sẻ những cái ưu tư, những cái khó khăn, những cái ước vọng của người đó. Và sự thương yêu nó biểu hiện ra trong cái lời nói, những cái cử chỉ hàng ngày. Có nghĩa là khi mà cần tới bàn tay của người đàn ông để làm công việc nặng thì mình sẵn sàng để làm. Nhưng những công việc nhỏ như là dọn cái bàn, những một vài cái chén, công việc đó mình cũng có thể làm được. Nhưng mà mình thấy rằng người kia có quá nhiều công việc, giữ một vài cái chén, dọn dẹp một ít ở trong bếp để giúp cho người kia, để người kia có thể đi nghỉ sớm hơn một chút, từ đó mình có thể làm, mà cái thời gian đó có thể là rất vui. Hai vợ chồng cùng làm với nhau rất là vui. Đó không phải là thời gian lao tác mệt nhọc. Sống với nhau như vậy, có ý thức rằng đang có nhau, thì cái giờ phút mà dọn dẹp chung, lau quét chung, sắp đặt chung, trở thành một giờ phút hạnh phúc của hai người. Chứ đừng có nói rằng đó là công việc của đàn bà, tại sao mình phải làm những công việc như vậy. Cho vì vậy cho nên mình phải cách mạng cái thái độ, cái thời điểm đó. Có thể là mình không muốn như vậy, nhưng mà tại vì những người đi trước mình họ làm như vậy, thì xưa bày này làm mình bắt chước, mà tôi có ý thức được rằng cái đó là cái xấu. Người đàn bà đôi khi cũng thấy tội nghiệp nó, anh thôi để anh làm cho nó là trong cái em. Thì người đàn bà từ tình thương của mình mà nói ra như vậy, nhưng mà mình cũng phải biết chứ. Mình cũng có thể nói ok, vậy thì em làm đi. Nó không có đẹp. Nó đến một quá trình thực tập. Mình thực tập để cho con trai mình khi nó lớn lên nó học được từ của mình, và nó biết cách bảo tồn cái hạnh phúc.
Chuẩn bị hai vợ chồng cũng làm với nhau hết, chuẩn bị có một đứa con, chăm sóc cho con trong khi nó đang còn thai nhi, và khi nó sinh ra rồi phải học hỏi cái phương pháp ra làm sao để giúp con lớn lên trong tinh thần của từ bi, mất bảo đảm. Và để con thông minh là hai người bạn đồng hành, không phải là trên con đường sống còn, trên con đường kinh tế, mà là bạn đồng hành trên con đường tâm linh nữa. Hai người phải biết tu tập chung, phải nhìn về một cái hướng của cái đẹp, cái lành và cái tốt thì mới có hạnh phúc.